chỉ bắt tưng bừng đón xuân vui xuân đón Tết cổ truyền lại thêm điệu đúng mâm vang đất trời xuân về đẹp lắm em ơi bắc trung nam nhớ có đất trời nở hoa hôm nay về đến quê nhà chậm thôi quê thay đổi như là trong mơ đường vị trí chạy dài muốn ngà lại chạy theo cảng cá má tròn thuyền bè đậu kín bờ trông cả mực ướp lạnh cá hồng quẩy đuôi quê tôi thay đổi thật rồi không còn nghèo đói như thời ngày xưa về đây mới ngỡ là mơ điện đường trường trạm từng giờ đổi thay nhờ đất nước chuyện mình hội nhập để dân ta lạy nhau nó lành đêm về điện sáng lung linh đất trời rằng người thương ơi điện cứ bạn mình nhớ ơi thoạt vào em chào hồi xuân em chào quý khách ra gần ngồi chơi ngà nghiêng lên nói bên khói bên nút thuốc lá bên ngồi thừa lâu em rằng người đủ đầy người đâu đẹp thế em ơi miệng cười như thế ngỏ lời thánh thơ một năm khao khát đợi chờ lòng ánh lửa đốt nào ngờ em mong đêm qua đốt ngọn đèn trong bấm một quẻ đọn cho lòng nhớ thương ngày xuân tiếng gọi yêu đương tạm ngừng công việc lên đường tìm chơi rằng người thương ơi biến các bạn mình nhớ ơi mấy mừng đặt nước vào xuân gió
Phần đẹp thì trong phong trang riêng
Mày gặp rồng mấy mấy cuồn cuộn, cá gặp ngược con ngược con xuôi, chồng làm vợ bạc em ơi, ước gì anh có được người như em rằng duyên kết bạn mẹ ơi. Đèn trắng hết được không? Chẳng bàn tới đường trắng hết rồi. Sáng em để sáng lên trắng hết mà. Thấy đang sáng nó là cái đèn trắng. Vẫn là xanh với vàng ấy. Đâu để em sáng lên màu xanh trắng. Một trắng nắng ấy. Màu nắng có quả nắng. Châu ai quả trên nữa mà. Ai quả trên nữa mà quả nắng. Cây nào hên cho sáng lên đây em cho sáng. Không có màu đâu. Nhìn vậy thôi. Hỏi nào mang hỏi tiếp mẹ biết cho cha cam chúc bạn tốt nhà bao đó bay đâu những hương trang vườn chá kỳ hoàng đình ơi đình ơi quay mấy quả bùi nhảy xuống nước đi cho mấy quả bùi nhảy xuống nước đi cho mấy quả bùi nhảy xuống nước đi nó sáng quá. Em cài hết rồi cho nó được. Ôi giời, quỷ sứ mày chẳng biết cái bàn mình ơi. Tiếng cái bàn mình ơi. Người đâu mà đẹp mà xinh. Một vùng nón nước cố tình hiểu thuyết. Có đôi má luôn bằng tiền. Lộng mày lá liễu làn da mịn màng, thanh thanh tiếng nói điệu thàng, thân tuấn vạm vỡ trông càng tinh xinh, càng tăng vẻ đẹp chuyên cần, càng tăng vẻ đẹp thanh tuấn nhiệm màu, tuy rằng quần vải áo nâu, một nụ cười để bánh nấu ngàn vàng, lúc về ánh mắt cầu sáng để anh múa gạch bạc vàng về xây, anh xây lộc anh lại xây ngang, xây hồ bán nguyệt cho hàng rửa chân, xa xôi lại cho gần. Mỗi lần vườn tơ nhẹn vườn tơ tầm cũng vườn tơ hai ta càng ít vẫn chờ đợi nhau duyên kết bạn mê nhau duyên kết bạn mê nhớ tình ca thúc hẹn mà mê gặp đây em một kết điên bướm đau cánh hoa đau ba nhớ thương
trốn ngất giấc đợi người mặt ngọc chốt tông phong đợi khách cùng bay vì chàng đem mới đến đời thì em biết trong tay nào biến cái bạn đi nhớ biến gặp nhau ta chỉ mỉm cười đứng quanh trong dạ bồi hồi ngao tuần trăng khuyết địa đầu hao mặt mơ tưởng mặt lòng ngao ngắn lòng phòng hạ như đồng trúc tre ngọn tòa tứ trùng phim ngoan mạnh trường tuần phất gió đàn hương gây còn nhớ trà khám giọng tình vì chẳng biết nợ bà sinh làm chỉ đem thói quýnh thành trèo hương chơi xuân nhớ cành nhớ người nhớ nơi kề mộ bội rời chân đi lại đâu gặp gỡ làm chi bèn câu tuyệt điệu ngủ trong tinh tình chỉnh vánh che nguyệt vọng nguyệt sẽ mạnh chạy niềm nhớ đến châu trần mà thương ngày nào đến chốt phòng hương ngày nào đến chốt đài lúc này tuy rằng tay chờ cầm tay nỗi lòng trong dạ hồ này lại với thương kết bạn mình ơi. Ôi tất cả trong một tràng pháo tay để cổ vũ cho các nghệ nhân ạ. Gặp nhau đây ta ngày tận ngày xuân mong mỏi gặp nhau là mừng điên
bạn mình ơi, tiền kết bạn mình nhớ. Biết rằng nàng có phận hay không, chứ rằng nhất nhật tương phùng, đầy anh chỉ quyết một lòng tương giao. Bây giờ nàng nghĩ thế nào, vì hoa đè bướm ra vào ngẩn ngơ, hỏi tình cả rồng mấy hành ngọt, kết nhân duyên cho bỏ lúc xa cao, kéo con chờ đợi canh thâu, chiều chân bò vắng đèn đầu buông theo, anh thương bà phá trăm chiều, ngàn ngỡ dạ ngọc cam chiếu lòng vàng, thiên kết bạn mình ơi. Lưới thuyền này, một vươn lên sức tầm là hát đúm cổ truyền phi vật thể quốc gia. Tôi thay mặt cho câu lạc bộ hát đúm cổ truyền xin chân thành cảm ơn các vị lãnh đạo huyện, các vị lãnh đạo địa phương, các ban ngành đoàn thể, các quý vị khách quý đã đến dự buổi lễ hôm nay được thêm phần long trọng. Xin trân trọng cảm ơn.